Ta là người được chọn làm công chính nhân của đại hội lần này, ta đây sẽ không để cho ngươi thừa hư mà nhập nhiễu loạn hai người bọn họ quyết đấu. Với sức của nhà ngươi ư? Đoạn Lãng buông lời khinh miệt, coi thường cái chức công chính nhân mà Hoài Không vừa cao giọng khoe với y. Ngươi thực ra là muốn lợi dụng Chiến Như Lai để nắm được quyền khống chế tăng đoàn, ta đây tuyệt đối không để cho ngươi đạt được ý nguyện. Tại sao nhà ngươi lại ngăn cản ta? Bởi vì ta ghét chơi trò chơi quyền lực. Quyền lực thì có gì mà không tốt cơ chứ? Ta từ nhỏ không quyền không thế, đã từng bị một đám phàm phu dẫm đạp không thương tiếc, mùi vị này ngươi có từng nếm qua chưa? Hơn nữa giang hồ liên tục đấu đá không ngừng, lúc yên ắng nhất lại là lúc Hùng Bá bang chủ của Thiên Hà hội nắm độc quyền sinh sát giang hồ. Điều này chứng minh giang hồ hiện nay cần phải có một kẻ mạnh thực sự, có quyền lực vô thượng để thống lĩnh võ lâm, để quần hùng bái phục mà chấm dứt can qua. Trong lúc Đoạn Lãng và Hoài Không đấu khẩu thì Chiến Như Lai và Long Nhi đã lại lao vào nhau đấm đá tiếp rồi. Ổn 5 chiêu tiếp theo của Chiến Như Lai lại đều đã hụt tiếp cả rồi. Quả thực sau khi chốt bỏ bảo giáp thân pháp của Long Nhi đã nhanh hơn rõ rệt. Chiến Như Lai tay chân lúc này quờ quạng liên hồi nhưng chỉ nắm được vào không khí. Tiểu tử này đúng là sinh long hoạt hổ, khi không có áo hàm hồ ô kim trên người thân thủ của nó nhanh lẹ linh hoạt lên không ít. Nhưng người cứ tiếp tục thế này chắc chắn không phải là cách tốt, đến lúc nhà ngươi sức cùng lực kiệt thì sẽ trở thành cá trong cho ta chiên xuồng. Nghĩ rồi Chiến Như Lai liên tục tung chảo ra tấn công, lúc này với thân pháp đã nhẹ như chim, Long Nhi dễ dàng thoát được các chiêu thức mà Chiến Như Lai đánh ra. Tiểu tử này muốn lấy lưng của mình làm khiên che cho hắn, thông minh thật, nó dùng thủy na di liên tục di chuyển nấp ra phía sau lưng của mình, không những khiến mình không thể đánh trúng nó mà còn có thể nhân lúc mình lộ sơ hở thì tấn công vào. Nhìn thanh đoàn kiếm sắc lẹm ngụy dị trong tay Long Nhi, Chiến Như Lai lúc này không khỏi ớn lạnh. Nhưng không dễ như ngươi nghĩ đâu, Chiến Như Lai trong lúc xoay người thì đột ngột dậm mạnh hai chân xuống đất, lấy đà nhảy ngược thật mạnh ra sau. Long Nhi không thể ngờ đến trước này nên lập tức trúng chiêu. Chiến Như Lai muốn dùng chiêu này dùng lưng dập Long Nhi vào vách núi thành món bánh đập, nhưng may sao khi vừa sát đến vách núi thì Long Nhi đã kịp lộn người thoát ra. May mà đồ đệ tránh kịp. Trận chiến càng lúc càng trở nên căng thẳng khiến Nhất Yêu như ngồi trên đống lửa nhấp nhổm không yên. Tránh hay lắm Hoát con, nhưng ta đây sẽ thay đổi cách chơi với ngươi. Chiến Như Lai, hãy xem kiếm chiêu mà ta vừa tự sáng tạo ra đây. Vừa nói Long Nhi vừa vung tay sử ra kiếm Na-di mà cậu ta vừa xào nấu ra trong đêm hôm qua. Đoàn kiếm lúc này lao vào tấn công Chiến Như Lai. Long Nhi biết mình không thể cứ thủ mãi mà phải phản công giành lại thế trận. Thì ra cậu ta đã biến nhập thân pháp của mình phối hợp với kiếm pháp tạo ra võ công riêng của mình, lại dùng Thủy Na Di dẫn động kiếm thế để đột phá. Cậu ta đã quy chuyển Thủy Na Di từ bộ pháp dùng để né tránh sang loại dùng để tấn công, khiến cho Chiến Như Lai bị bức lui liên tục. Cậu ta đúng là kỳ tài tập võ mà. Bị dồn bức ngược lại, Chiến Như Lai lập tức biến chiêu. Ông ta lấy đà nhảy lên cao hơn 10 trượng thoát khỏi tầm khống chế của Long Nhi. Tiểu tử kia, ta từ trên cao tấn xuống, dù kiếm pháp của ngươi có nhanh tới đâu thì ngươi cũng không còn đường mà chạy trốn. Nhìn thấy thế tới không phải tầm thường, nhưng Long Nhi không hề tỏ ra sợ hãi mà chống mắt lên nhìn. Dưới trường này của ta ngươi chỉ còn một con đường là chết. Trường kình quán đầy kình khí đỏ lừ như lửa áp xuống đầu Long Nhi. Trường chưa tới mà khí kình đã tới thổi bay đất đá dưới chân Long Nhi. Trường kình ghê gớm thật. Tôi muốn ông phải trả giá cho sự ngạo mạn của mình. Long Nhi lúc này có chạy cũng không còn biết chạy đi đâu nên dồn hết sức mạnh chĩa kiếm lên đối đầu trực diện với trường này. Điều mà Chiến Như Lai không thể ngờ tới đã diễn ra. Đoàn kiếm của Long Nhi đã đâm thẳng xuyên thủng qua lớp kình khí của ông ta, đồng thời đâm xuyên qua lòng bàn tay. Đau đớn thấu tim làm cho Chiến Như Lai điên cuồng không thu tay lại mà nén đau đánh thẳng xuống người Long Nhi. Cả hai đều bất ngờ với cách hành xử của đối phương. Lần này Long Nhi đã bị một chưởng đánh mạnh vào bả vai kèm theo chuôi kiếm găm sâu vào đó. Dù cho Long Nhi đã ngã nhưng Chiến Như Lai không ham triệt hạ mà thoái lui ra sau điểm huyệt cầm máu. Hê, tiểu tử thối, lão nạp và ngươi đều bị thương một tay, lần này xem như là hòa. Nhảm nhí, ông đang nói nhảm nhí cái gì vậy? Ai muốn hòa với ông? Trận này tôi nhất định phải cùng ông phân cho rõ thắng thua cao thấp. Con nghé non háo hức không hề sợ hãi mà đã lầm lì từ từ đứng dậy. Nhìn thấy vậy Chiến Như Lai cũng phải mắt tròn mắt dẹt, giỏi thật, đấu trí của thằng lõi này thật ngoan cường. Không muốn chiến để chiến ý của Long Nhi lấn át uy phong, Chiến Như Lai lập tức quát lớn, được, ta sẽ dùng một chiêu này đưa nhà ngươi về trốn Tây Thiên. Cánh tay vừa cầm máu Chiến Như Lai đã lập tức thu về sát người, toàn thân vận kình xúc thế cho sát tâm lôi 12 thành công lực. Ô hô, sư phụ lần này giận dỗi thật rồi, ông ta vốn là chỉ muốn dùng kỹ nghệ để áp đảo tiểu hòa thượng mà thôi, nhưng bây giờ ông ấy đã sử ra 12 thành công lực là quyết lấy mạng của tên tiểu hòa thượng này rồi. Hay lắm Chiến Như Lai, tôi đây cũng sẽ dốc hết tàn lực này tiếp đấu với ông một chiêu cuối cùng này. Vừa hét Long Nhi vừa nhổ đoàn kiếm ra khỏi bả vai lao tới Chiến Như Lai như một con trâu điên.
Kiếm của Long Nhi nhắm vào giữa ngực của Chiến Như Lai mà đấm tới, nhưng tay của Long Nhi ngắn hơn Chiến Như Lai nên chưa chạm tới nơi thì đã bị Chiến Như Lai dùng tay chặt thẳng vào gáy. Ôi trưởng kình của hắn thật kinh hồn, xem ra đồ đệ yêu đã bị hắn vả cho đầu óc choáng váng rồi. Nhất Yêu nhìn thấy thảm cảnh trước mắt thì mặt mày trắng bệch hốt hoảng cực độ. Tiểu tử, ngươi chưa tâm chết được ta thì ta đây đã đập nát đầu của ngươi rồi. Ha ha, lợi thế đã rõ. Chiến Như Lai đắc ý vô cùng. Chưa chắc đâu, ngay lúc này Long Nhi đã có hành động mà không ai có thể ngờ được, đó là bỏ kiếm. Chưởng của Chiến Như Lai vừa chạm tới da mặt thì cùng lúc chân của Long Nhi cũng đạp thẳng vào chuôi kiếm. Khoảnh khắc sinh tử lúc này thật vô cùng ngụy dị. Chưởng của Chiến Như Lai đã ôm sát mặt của Long Nhi, nhưng kiếm của cậu ta cũng đã nhấn sâu vào trong ngực của Chiến Như Lai. Là cả hai cùng bại vong sao? Trong lúc Hoài không phân tâm nhìn xuống quan sát trận chiến bên dưới thì Đoạn Lãng đã nhanh trí áp sát sau lưng. Ngươi đếm thiếu rồi, không chỉ có hai kẻ đó chết mà còn có cả ngươi. Đoạn Lãng vừa tiếp cận được con mồi liền một chưởng như búa tạ giáng xuống, không cho Hoài không cơ hội chống cự. Trở lại cuộc chiến của hai ông cháu Chiến Như Lai và Long Nhi, lúc này hai người bọn họ cùng đồng loạt thi triển chiêu thức cuối cùng của mình nhằm đánh bại đối thủ. Chiến Như Lai cậy vào ưu điểm của sải tay dài, còn Long Nhi thì dùng chân ngự kiếm khắc phục việc thiếu thức tắc của mình. Cả hai lúc này cùng ở thế bại vong. Chiến Như Lai, ông hãy cùng ta chết chung đi. Nhưng đang lúc ngàn cân treo sợi tóc này thì Chiến Như Lai đột nhiên tung cước đạp xuống đất thu mình thoái lui. Tiểu đồ đệ ngươi không sao chứ? Thấy Long Nhi văng bắn ra, Nhất Yêu vội phóng người ra đỡ lấy. Nhưng người vừa rơi xuống thì Chiến Như Lai đã lại động thân tiến tới. Ê, không cần đánh nữa, đồ nhi của ta đã thương tích đầy mình rồi, ta thay nó chịu thua ngươi là được rồi mà. Thấy Chiến Như Lai tới gần, Nhất Yêu vội vàng đứng ra nhận thua. Nhà ngươi chẳng hiểu chút gì về nó, một đứa như nó thả chết cũng không bao giờ chịu thua. Nói rồi Chiến Như Lai hất chưởng ra, nhưng Nhất Yêu đã nhanh lẹ tránh được. Người chiến bại lần này thực ra chính là ta đây. Câu nói này khiến nhất thảy tất cả những người có mặt tại hiện trường đều không khỏi ngạc nhiên. Chỉ vài phút trước đây có nằm mơ họ cũng không thể ngờ Chiến Như Lai lại có hành động này. Thấy Chiến Như Lai nhận thua trước Long Nhi, Tây Linh Tiếu Phật hốt hoảng chạy ra ngăn cản. Nhưng thưa sư phụ, nếu sư phụ chịu thua thì chúng ta sẽ ăn nói sao với chủ công đây? Câu nói này của Tây Linh Tiếu Phật làm Chiến Như Lai nổi cơn thịnh nộ, cho hắn ta liền một bạt tai. Cẩu nô tài, ngươi sợ chủ công của ngươi đến vậy thì bảo hắn đến đây tìm ta. Lời của Chiến Như Lai vừa dứt thì từ phía trên cao có tiếng nổ lớn phát ra. Mọi người bên dưới không hiểu chuyện gì đều ngẩng cổ lên nhìn. Người trên núi đó chẳng phải là Hoài Không thí chủ đó hay sao? Thì ra ở phía trên đỉnh núi Hoài Không sơ ý buông lỏng đề phòng nên đã bị Đoạn Lãng dùng huyết hỏa tà canh đánh lén từ đằng sau. Cũng may nhờ kịp thời phát hiện, anh ta đã đẩy hỏa kình của huyết hỏa tà canh xuống chân mới có thể làm giảm bớt sự bá đạo của đòn đánh này. To be continued.